Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Ukraine nói Nga tấn công dữ dội gần Bakhmut, tiêm kích liên tục quần thảo. Tình báo phương Tây cho biết Nga tập trung tiêm kích gần biên giới Ukraine, có phải sắp bùng nổ hỗn chiến trên không? Phe thân Nga nói Ukraine triển khai thêm 5.000 quân tới chiến tuyến Zaporizhzhia. Mỹ dự đoán Ukraine sẽ tấn công lực lượng Nga vào mùa xuân. Đáng chú ý, Kiev tố Nga muốn tước đi nguồn nước của Ukraine sau khi nhắm vào hạ tầng năng lượng. Đài ABC nêu 3 lý do thúc đẩy Nga khơi mào trận đại chiến vào quý đầu năm 2023. Tin tức đáng chú ý khác. Nhật Bản nêu thông điệp phản đối Trung Quốc liên quan đến khinh khí cầu do thám. Tổng thống Iran thăm Trung Quốc làm sâu sắc quan hệ song phương. Khung cảnh tan hoang ở thành phố Kahramanmaraş, Thổ Nhĩ Kỳ sau động đất. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. CNN dẫn thông tin từ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine hôm 14 tháng 2 cho biết, quân đội Nga đang tiến hành các cuộc tấn công trên không và trên bộ khắp các thành phố Bakhmut, Satat và nhiều địa điểm khác ở tỉnh miền đông Donetsk. Cụ thể, phía Kiev cập nhật, kẻ thù tiếp tục dùng lực tấn công các hướng Kupiansk, Liman, Bakhmut, Avdiivka và Satat. Tiêm kích của Nga liên tục quần thảo. Lực lượng Moscow được cho là đang tăng cường không kích gần Avdiivka và Voleda. Ukraine cũng cho biết tên lửa Nga tiếp tục càn quét các cơ sở hạ tầng dân sự ở Donetsk. Một cung văn hóa được dùng làm trung tâm viện trợ nhân đạo và một cơ sở y tế đã bị hư hại. Cập nhật tình hình ở phía Nam, Ukraine cho biết Nga tiến hành hàng loạt đợt pháo kích vào các cơ sở dân sự ở thành phố Kherson, Berislav và Ochakiv ở vùng Mykolaiv. Đáng chú ý, theo Sky News, các quan chức tình báo phương Tây cho biết Nga đang tập trung tiêm kích và máy bay trực thăng gần biên giới với Ukraine. Thông tin trên dẫn đến nhiều suy đoán rằng lực lượng xứ Bạch Dương đang biến chiến dịch quân sự thành một cuộc không chiến. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin khẳng định Washington không thấy dấu hiệu Nga sắp mở đợt tấn công quy mô lớn trên không. Mặc dù trước đó, ông Austin được cho là đã cảnh báo mối đe dọa từ lực lượng không quân Nga khi nhóm họp với các đồng minh NATO hôm 14 tháng 2. Financial Times dẫn thông tin tình báo của các quốc gia thành viên NATO tiết lộ, Nga tập trung máy bay chiến đấu gần biên giới với Ukraine. Đây có thể là nỗ lực gấp rút vận chuyển thiết bị phòng không và đạn pháo đến chiến trường. Nói về cuộc họp của ông Austin với các đồng minh, tờ báo Financial Times trích lời một quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ cho biết, Bộ trưởng Austin đã nói rõ rằng các nước chỉ có thời gian ngắn để giúp Ukraine chuẩn bị cho một đợt tấn công trên không. Các lực lượng trên bộ của Nga đã gần kiệt sức, đó là dấu hiệu rõ nhất cho thấy khả năng họ sẽ thúc đẩy các trận không chiến. Nếu Ukraine muốn sống sót, họ cần tăng cường năng lực phòng không, càng nhiều đạn dược càng tốt. Hiện Nga chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến suy đoán của phương Tây. Ở diễn biến khác, ông Vladimir Rogov, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga, hôm 14 tháng 2 cho biết, Ukraine đã triển khai khoảng 5.000 binh sĩ đến các chiến tuyến ở Zaporizhzhia trong tuần qua. Theo TASS, khi trả lời phỏng vấn với một đài phát thanh Nga, ông Rogov đã nói rằng quân số của Ukraine theo hướng Zaporizhzhia đã tăng gần 5.000 lính theo đúng nghĩa đen chỉ trong một tuần. Vị chỉ huy thân Nga lưu ý, Ukraine đang có khoảng 20.000 quân ở khu vực này. Tình hình dọc chiến tuyến Zaporizhzhia vẫn ổn định, dù cho Kiev có tăng cường lực lượng đi chăng nữa. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin mới đây dự đoán Ukraine sẽ mở đợt tấn công lực lượng Nga vào mùa xuân tới. Theo CNN, trong một cuộc họp báo ở Brussels hôm 14 tháng 2, ông Austin đánh giá, trong giai đoạn đầu cuộc chiến, có thể Ukraine đã đặt mục tiêu xây dựng nền tảng để thu về lợi ích trên chiến trường. Do đó, chúng tôi cho rằng Kiev dự kiến sẽ tiến hành một cuộc tấn công vào mùa xuân. Trước diễn biến trên, Mỹ và các đối tác trong nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine đã dùng lực đảm bảo viện trợ cho Ukraine xây bọc thép và tăng cường sức mạnh hỏa lực để có thể giành ưu thế trên mặt trận, đúng như điều họ mong đợi. Vị bộ trưởng nói thêm, đạn dược là vấn đề lớn mà Ukraine đối mặt suốt cuộc chiến. Trải qua một năm xung đột, Kiev đã dùng rất nhiều đạn pháo. Chúng tôi sẽ phối hợp với các đối tác quốc tế để giải quyết vấn đề này và đảm bảo rằng chúng tôi sẽ cấp cho Kiev nhiều đạn dược càng nhanh càng tốt. Bộ trưởng Austin tiếp tục nhận định các quân nhân Ukraine đã trải qua khóa huấn luyện ở nhiều nước châu Âu. Điều này có thể giúp họ tấn công chính xác và giảm bớt lượng đạn pháo phải sử dụng khi chiến đấu. Được biết, ông Austin và Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley đang ở Brussels để tham dự cuộc họp lần thứ 9 của nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine. Trong đó, các nước tập trung vào nỗ lực cung cấp hỗ trợ cho Ukraine trong cuộc chiến chống Nga. Ông Austin cũng đang nhóm họp với các bộ trưởng quốc phòng của NATO trước thời điểm tròn một năm xung đột Nga-Ukraine bùng nổ.
Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius cho biết nước này đã ký hợp đồng với nhà thầu quốc phòng Rheinmetall để tiếp tục sản xuất đạn dược cho các khẩu pháo phòng không Tribat mà nước này đã viện trợ cho Kiev. Cụ thể, theo Today Online, trong cuộc họp với các bộ trưởng NATO ở Brussels, ông Pistorius nói, chúng tôi sẽ nhanh chóng tái khởi động sản xuất đạn dược Tribat tại Rheinmetall. Tôi rất vui vì Đức có thể đảm bảo cung cấp thành phần quan trọng của hệ thống phòng không này. Được biết, trong nhiều tháng, Đức đã cố gắng tìm loại đạn mới cho hệ thống phòng không tự hành Tribat mà quân đội đã ngừng sử dụng vào năm 2010. Giữa lúc phương Tây cật lực viện trợ cho Ukraine, cảnh báo đỏ về khả năng Nga khơi mào trận đại chiến mùa xuân liên tục được đưa ra. Đài ABC chỉ ra, có thể từ cuối năm ngoái, Moscow đã từng bước thực hiện kế hoạch tung đoàn quyết định vào năm 2023. Những cuộc tấn công ồ ạt hồi tuần trước nhiều khả năng là một cách để nước này do thám và kiểm tra sức mạnh, cách bố trí lực lượng cũng như khả năng kháng cự của Ukraine. Theo ABC, từ năm ngoái, có lẽ Tổng thống Putin đã từng bước chuẩn bị cho đòn đánh ác liệt trong năm nay. Thứ nhất là thông qua lệnh huy động quân một phần vào ngày 21 tháng 9 năm 2022. Thứ hai là cung cấp cơ sở chính trị cho cuộc chiến, thông qua tuyên bố sáp nhập 4 lãnh thổ của Ukraine hồi cuối tháng 9. Và mảnh ghép cuối cùng là đổi chỉ huy chiến dịch quân sự vào đầu năm 2023. Đài ABC phân tích, việc thay tướng Sergei Surovikin, người thiên về phòng thủ, bằng tướng Valery Gerasimov cho thấy có lẽ ông Putin hy vọng quân đội sẽ tiến hành nhiều đòn tấn công hơn. Câu hỏi đặt ra là, nếu Nga thực sự muốn mở đợt tấn công lớn sắp tới, lý do có thể là gì? Dưới đây là 3 nguyên nhân mà ABC chỉ ra. Đầu tiên và quan trọng nhất là lý do chính trị. Tổng thống Putin cần một chiến thắng sau khi quân đội hứng chịu nhiều tổn thất trên chiến trường ở phía Bắc, Nam và Đông Ukraine. Ngoài ra, khi phương Tây ồ ạt chuyển vũ khí cho Kiev, ông Putin cần chiếm được ưu thế và tạo động lực chiến đấu ở Ukraine. Từ đây, Nga có thể giành được lợi ích trong cuộc chiến tạo sức ảnh hưởng toàn cầu, cũng như gia tăng niềm tin cho người dân. Thứ hai, Nga muốn làm gián đoạn các cuộc tấn công của Ukraine trong tương lai. Thứ ba, Nga vẫn muốn giành được các vị trí chiến lược ở phía đông và nam Ukraine để phòng thủ vững chắc hơn trước khi xe tăng, xe bọc thép và đạn dược của phương Tây đổ vào mặt trận. Đáng chú ý, trong cuộc họp chính phủ hôm 14 tháng 2, Thủ tướng Ukraine Denis Mihon cảnh báo Nga đang xả nước ở hồ chứa Kakhovka, khiến người dân Ukraine không thể tiếp cận nguồn nước từ sông Dnipro. Theo thông tin được truyền thông Ukraine Ukrainska Pravda đăng tải, ông Smyhal đã báo cáo trước chính phủ rằng hôm 14 tháng 2, Nga đang cố gắng đẩy Ukraine vào điều kiện sống cùng cực đến mức không thể chịu đựng được. Kẻ thù tiến hành 14 đợt tấn công tên lửa vào hệ thống năng lượng. Đợt oanh kích dữ dội vào hôm 10 tháng 2 kéo dài suốt 24 giờ. Tên lửa và máy bay không người lái Nga nhắm mục tiêu vào 6 công trình năng lượng lớn và 7 trạm biến áp cao thế của lưới điện trung tâm. Các kỹ sư đang nhanh chóng sửa chữa lưới điện để nhanh chóng cung cấp điện cho người dân ở các khu vực Odessa, Kherson và Kharkiv Oblast. Ông Smyhal lưu ý, tuy nhiên, kẻ thù không dừng lại ở đó. Bây giờ, Nga đang cố gắng tước đoạt nguồn cung cấp nước của người Ukraine sau khi Moscow phá hủy một phần và cố tình xả nước ở nhà máy thủy điện Kakhovka. Kiev đã mất hàng nghìn mét khối nước mỗi ngày. Do đó, 70% các khu dân cư dùng nguồn nước từ sông Dnipro có thể không có nước uống trong thời gian tới. Vị Thủ tướng tiếp tục cảnh báo một viễn cảnh tồi tệ. Theo ông, mối đe dọa hạt nhân còn lớn hơn vì mực nước trong các cơ sở lưu trữ giảm sẽ ảnh hưởng đến hệ thống làm mát của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Ông Smyhal nhấn mạnh, Ukraine kêu gọi quốc tế dùng mọi biện pháp sẵn có để gây áp lực, buộc Nga phải đóng cửa và khôi phục cấu trúc thủy lực tại nhà máy thủy điện Kakhovka, hoặc để các chuyên gia Ukraine đảm nhận điều này. Nếu không, Kiev sẽ đối mặt với thảm họa môi trường, kéo theo đó là vô số hậu quả hủy diệt khôn lường cho toàn bộ châu Âu. Hãng thông tấn TASS hôm 14 tháng 2 dẫn lời nhà nghiên cứu tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, ông Lữ Tường cho biết, các mục tiêu chiến lược của Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt về cơ bản đã đạt được, trong khi Ukraine hoàn toàn không có khả năng phòng thủ độc lập mà phụ thuộc vào Mỹ và NATO. Ông Lữ nói với tờ Global Times rằng, thực tế là các mục tiêu chiến lược của Nga về cơ bản đã đạt được. Theo chuyên gia này, Nga đã thiết lập một mặt trận ổn định ở phía đông sông Dnipro, từ đó họ có thể tiến hành các cuộc tấn công về phía Tây. Đối với lực lượng vũ trang của Ukraine, ông Lữ nói, lực lượng nước này không có khả năng phòng thủ độc lập nào cả và Kiev phụ thuộc 100% vào sự hỗ trợ từ Mỹ và NATO. Chuyên gia Trung Quốc cũng tin rằng phương Tây đã phóng đại tham vọng chiến lược của Nga quá mức. Theo ông Lữ, việc phương Tây chuyển giao vũ khí tiên tiến hơn cho Kiev có thể gia tăng nguy cơ mở rộng xung đột. Chuyên gia Trung Quốc cũng cảnh báo nếu căng thẳng leo thang, Ba Lan và Romania sẽ là những bên chịu thiệt hại đầu tiên. Ông nói thêm rằng Mỹ sẽ phải đối mặt với một tình thế tiến thoái lưỡng nan thực sự trong hoạch định chính sách.
Ông Lữ cho rằng nếu xung đột lan rộng, tác động toàn cầu sẽ nghiêm trọng gấp 100 lần so với cuộc xung đột bắt đầu vào ngày 24 tháng 2 năm 2022. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Trong nỗ lực nâng cao sức mạnh quân sự, Nhật Bản có kế hoạch đặt hàng lượng lớn tên lửa hành trình Tomahawk của Mỹ trước tháng 3 năm sau. Thông tin trên được Bộ trưởng Quốc phòng Yasukazu Hamada cho biết vào hôm 14 tháng 2. Theo Reuters, trong một cuộc họp báo thường kỳ, Bộ trưởng Hamada cho biết Nhật Bản muốn ký kết hợp đồng mua tên lửa Tomahawk của Mỹ trong năm tài chính tiếp theo. Hợp đồng này được xúc tiến thông qua chương trình bán hàng quân sự cho nước ngoài FMS của chính phủ Hoa Kỳ. Được biết, ngân sách quốc phòng mới nhất của Nhật Bản tăng hơn 25% so với năm ngoái. Trong đó, Tokyo chi 1,6 tỷ đô la mua tên lửa hành trình. Đây là một phần trong kế hoạch xây dựng quân đội lớn nhất của Nhật Bản kể từ Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, chính phủ không hé lộ chi tiết sẽ mua bao nhiêu tên lửa. Truyền thông nước này đưa tin có khả năng Tokyo muốn đặt hàng 500 chiếc. Reuters cho biết Nhật Bản muốn mua tên lửa hành trình để trang bị cho quân đội khả năng tấn công tầm xa. Mục tiêu là ngăn chặn các đối thủ nhờ khả năng bay hơn 1.000 km. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Đối với khinh khí cầu Trung Quốc bị bắn rơi vào ngày 4 tháng 2, quân đội Mỹ ngày 13 tháng 2 cho biết đã trục vớt được các thiết bị điện tử cốt lõi của quả cầu, bao gồm các cảm biến then chốt bị nghi là sử dụng để thu thập thông tin tình báo. Bộ Tư lệnh phương Bắc của Mỹ ra thông báo, các thủy thủ đã có thể trục vớt những mảnh vỡ lớn tại hiện trường, bao gồm các cảm biến quan trọng và các mảnh thiết bị điện tử, cũng như một lượng lớn phần khung của khinh khí cầu. Khinh khí cầu của Trung Quốc đã có một tuần bay qua khu vực rộng lớn của Mỹ và Canada trước khi bị bắn hạ theo lệnh của Tổng thống Joe Biden. Phía Trung Quốc nhấn mạnh khinh khí cầu dùng cho mục đích dân sự đã bay lạc tới Mỹ ngoài dự kiến. Bắc Kinh chỉ trích Washington phản ứng thái quá và cảnh báo sẽ có biện pháp đáp lại phù hợp. NHK đưa tin, các quan chức Nhật Bản cho biết những năm gần đây nước này cũng đã phát hiện những vật thể bay không xác định trong không phận của mình. Tokyo nghi rằng chúng có thể là khinh khí cầu hoạt động gián điệp của Trung Quốc. Hôm 14 tháng 2, Bộ Quốc phòng Nhật đã công bố một số phân tích của mình. Tokyo cho biết các vật thể giống khinh khí cầu đã được phát hiện trên lãnh thổ Nhật Bản ít nhất là 3 lần trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021. Các quan chức đã kêu gọi Bắc Kinh xác nhận các chi tiết trên và ngăn chặn các sự cố tương tự tái diễn. Phía Nhật Bản đã nêu rõ rằng việc khinh khí cầu hoạt động gián điệp của nước ngoài vi phạm không phận là điều không thể chấp nhận được. Các nguồn tin của Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết phân tích trên được đưa ra dựa trên thông tin tình báo từ Hoa Kỳ về khinh khí cầu mà Washington đã bắn rơi vào ngày 4 tháng 2. Trung Quốc đáp trả rằng các khinh khí cầu tầm cao của Mỹ đã bay trái phép qua không phận của Bắc Kinh hơn 10 lần kể từ đầu năm 2022. Washington phủ nhận cáo buộc. Được biết, Mỹ cũng đã bắn hạ 3 vật thể bay không xác định trên bầu trời Bắc Mỹ trong tháng này. Thủ tướng Canada Justin Trudeau ngày 13 tháng 2 nhận định 4 vật thể bay bị bắn hạ gần đây ở Bắc Mỹ, bao gồm một vật thể đi vào bầu trời phía trên vùng lãnh thổ Yukon của Canada, đều có liên hệ với nhau theo một cách nào đó. Thủ tướng Trudeau không làm rõ nhận định của mình, theo Reuters. Khi phát biểu trong một cuộc họp báo ở Whitehorse, thủ phủ của Yukon, ông Trudeau cho biết rõ ràng có một hệ thống nhất định kết nối 4 vật thể kia dựa trên việc chúng ta nhìn thấy chúng xuất hiện ồ ạt chỉ trong hơn một tuần. Chúng tôi đang tập trung chú ý vào vấn đề này. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 13 tháng 2 khẳng định, trong vụ tiêm kích F-16 bắn hạ một vật thể hình bát giác phía trên hồ Hudson ở biên giới Mỹ-Canada, ưu tiên hiện giờ là xác định vị trí các mảnh vỡ. Tướng Austin nói thêm rằng, người dân Mỹ trên mặt đất không bị đe dọa bởi các vật thể bay bị bắn hạ trong hơn một tuần qua. Reuters đưa tin phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Nasser Khani cho biết, Tổng thống nước này ông Ebrahim Raisi đang công du Trung Quốc, chuyến đi kéo dài từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 2. Theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, chuyến thăm được kỳ vọng sẽ góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước. Ông Raisi, 63 tuổi, được bầu trở thành Tổng thống Iran vào tháng 6 năm 2021 và tuyên thệ nhậm chức vào tháng 8 cùng năm. Phát biểu trong cuộc họp báo hàng tuần, phát ngôn viên Khan Nanasi cho biết trong chuyến thăm Trung Quốc lần này, ông Raisi sẽ thảo luận về nỗ lực hợp tác với Bắc Kinh trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, thương mại và văn hóa. Ông nói, từ quan điểm chính trị, chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Raisi có tầm quan trọng và ý nghĩa đặc biệt. Đây là bằng chứng cho thấy quan hệ giữa hai nước tiếp tục phát triển, đồng thời phản ánh ý chí chính trị của lãnh đạo hai nước về các vấn đề như mở rộng quan hệ song phương và bảo vệ lợi ích chung. Về phía Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này cho biết trong cuộc gặp hôm 14 tháng 2, Chủ tịch Tập Cận Bình đã khẳng định
Bắc Kinh sẽ kiên định với nỗ lực phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị với Iran, bất kể tình hình khu vực và quốc tế thay đổi như thế nào. Nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh, Trung Quốc sẽ thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước. Đó là một thỏa thuận hợp tác 25 năm trong nhiều lĩnh vực. Ông Tập Cận Bình cũng phản đối về việc các thế lực bên ngoài can thiệp vào công việc nội bộ của Iran và phá hủy an ninh cũng như sự ổn định của nước này. Sau đó, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm nông nghiệp và thương mại. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin hôm 14 tháng 2, Israel không ngạc nhiên trước sự phản đối của Mỹ với quyết định công nhận ít nhất 9 tiền đồn định cư của người Do Thái ở bờ Tây. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã nói rằng, các động thái hợp pháp hóa các khu định cư ở bờ Tây sẽ khiến căng thẳng thêm phần trầm trọng và làm suy yếu triển vọng hòa bình. Ngoài ra, ông cũng cho rằng quyết định trên của Israel đi ngược với mục tiêu thúc đẩy giải pháp hai nhà nước, đồng thời ảnh hưởng đến tầm nhìn về an ninh, tự do, thịnh vượng và phẩm giá của người dân Israel và Palestine. Quan chức cấp cao giấu tên của Israel cho biết, nước này và Mỹ đã bất đồng về vấn đề này trong nhiều thập kỷ. Tuy nhiên, vị này nhấn mạnh, những bất đồng này không làm tổn hại đến liên minh giữa Israel và Hoa Kỳ. Một quan chức của Bộ Nông nghiệp và Nông thôn Trung Quốc cho biết, nước này sẽ tiến hành các biện pháp nâng cao hiệu quả sản xuất trong nông nghiệp, ổn định sản lượng ngũ cốc cũng như các nông sản khác. Theo Reuters, hơn 1 tỷ 400 người dân Trung Quốc cần tiêu thụ 700.000 tấn ngũ cốc, 98.000 tấn dầu ăn, 1,92 triệu tấn rau và 230.000 tấn thịt mỗi ngày. Do đó, nước này cần nỗ lực rất lớn để đảm bảo sản lượng ngũ cốc và các nông sản thiết yếu khác. Để đáp ứng nhu cầu khổng lồ nói trên, Trung Quốc cần phải ổn định diện tích gieo trồng ngũ cốc, bông, dầu đường và rau hàng năm ở mức 153 đến 160 triệu hectare. Giang Hongyu, quan chức Bộ Nông nghiệp và Nông thôn Trung Quốc cho biết, Bắc Kinh đã vạch ra được các chính sách và cơ chế hoạt động hiệu quả để đảm bảo năng lực xuất khẩu ngũ cốc. Một mặt, Bắc Kinh sẽ thực hiện đầy đủ chiến lược sản xuất ngũ cốc dựa trên quản lý đất nông nghiệp và ứng dụng công nghệ. Mặt khác, Bắc Kinh sẽ phổ cập dịch vụ nông nghiệp cơ giới hóa sản xuất nông nghiệp để tiết kiệm chi phí, tăng hiệu quả, từ đó nâng cao chất lượng sản xuất nông sản. Liên quan đến trận động đất kinh hoàng xảy ra ở khu vực Trung Đông, theo Reuters, nhiều người Syria ở thị trấn Zadaris đã phải sống trong cảnh màn trời chiếu đất khi nhà cửa của họ bị san phẳng trong địa chấn hồi đầu tuần trước. Ông Abu Abed al-Khaled, người bố 3 con 53 tuổi, cùng gia đình ngồi ở mảnh sân trước nhà khi động đất xảy ra. Nhờ đó, họ tránh được thương vong khi căn nhà sụp xuống. Hiện giờ, cả nhà trải thảm ngủ ở khoảng sân sau. Chúa đã tạo ra phép màu để cứu lấy chúng tôi, người đàn ông chia sẻ. Một cư dân khác của thị trấn, ông Gilan, 36 tuổi, cũng đã dựng tạm một mái che đầu cho vợ con sau khi ngôi nhà của họ sụp xuống một phần. Cả nhà ngủ dưới một mái che bao gồm ô tô của họ với một chiếc lều. Họ đắp chăn để chống chọi với những cơn gió buốt lạnh. Anh Gilan cho biết rất nhiều ngôi nhà trong thị trấn đã bị san phẳng và hàng xóm của họ đã mất 2 đứa trẻ trong vụ động đất. Reuters cho biết số nạn nhân tử vong ở Syria cho đến ngày 13 tháng 2 ước tính đã vượt qua 5.700 người. Nhiều quốc gia tiếp tục đẩy mạnh viện trợ cho vùng thảm họa. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre ngày 13 tháng 2 cho biết Mỹ sẵn sàng cung cấp viện trợ toàn diện cho các nạn nhân động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Bà Jean-Pierre nói thêm, một đoàn cứu trợ của Mỹ gồm 10 xe tải đã tiến vào Syria vào ngày 12 tháng 2, nâng tổng số xe tải đã đi qua biên giới lên 52 chiếc. Thư ký báo chí Nhà Trắng cho biết, điều quan trọng là Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc phải đảm bảo khai thông 2 nút giao thông biên giới khác để gửi hàng viện trợ. Chúng ta không thể trì hoãn thêm lâu hơn. Song song đó, một máy bay của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã chở vật tư y tế đến sân bay Latakia của Syria vào hôm 13 tháng 2. Khởi hành từ Abu Dhabi, chiếc máy bay mang theo nhu yếu phẩm để phân phát cho các phòng khám và bệnh viện ở những khu vực bị động đất tàn phá. Reuters đã đăng tải cảnh quay bằng máy bay không người lái tại thành phố Kahramanmaraş, Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm 14 tháng 2, cho thấy mức độ tàn phá của trận động đất kinh hoàng. Sân vận động vốn là trung tâm thể thao của thành phố giờ đã trở thành nơi cứu hộ các nạn nhân trong đợt thiên tai. Thành phố từng vô cùng tấp nập và nhộn nhịp với các khu vực dân cư đông đúc. Tuy nhiên giờ đây, nơi này chỉ còn lại những đống gạch vụn sau khi các tòa nhà sụp đổ hoàn toàn. Cơ quan quản lý thảm họa và ứng phó khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, số người thiệt mạng trong trận động đất mạnh xảy ra ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã tăng lên hơn 41.000 người. Tổ chức này cho biết gần 195.962 nạn nhân đã được sơ tán khỏi miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ. Một số dữ liệu cho thấy trận động đất vừa qua có thể khiến cho Ankara thiệt hại tới 54,1 tỷ đô la, trong khi một quan chức chính phủ dự tính con số này có thể rơi vào khoảng 50 tỷ đô la. Được biết, trận động đất xảy ra vào hôm 6 tháng 2 xếp thứ 6 trong các thảm họa gây thiệt hại lớn về người trong thế kỷ này.
Đây là thiên tai gây chết người nhiều nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ kể từ năm 1939. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.